Hỡi những game thiện lành, anh em nào có nhu cầu nạp SC Point hoặc Star Pass liên hệ ngay Zalo 0886 236 690, đảm bảo uy tín, an toàn và giá siêu rẻ. Hello chào anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile 2.0 và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì mình sẽ review cho anh em một con hàng GK mới của sự kiện Winter Wildcard có tên là Emiliano Martinez. Một con hàng có độ là 93 và có giá thì cũng hơi chát khi rơi vào khoảng là 85 triệu coin. Con hàng này thì về cơ bản có chiều cao cực kỳ ổn là 1m95. Ngoài ra thì cầu thủ này mặc dù là đá ở vị trí GK, tuy nhiên có chân là 4 vạch, Ngoài ra khả năng xử lý bóng này, khả năng chọn vị trí, khả năng đổ người, khả năng phản xạ cũng khá là ok. Vậy thì trải nghiệm in game của con hàng này sẽ như nào thì anh em hãy bắt đầu với cùng Gà nhé. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách chỉ cho Gà một like, một đăng ký kênh, và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ lắm nhé. Ok, vậy chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ok, và chúng ta sẽ đến với trận đấu đầu tiên. Trận đấu này sẽ là cuộc đối đầu giữa Argentina và đội bạn thì được dẫn dắt bởi Saya, siêu Saya. Và trong trận đấu này thì đội tuyển Argentina sẽ ra sân với sơ đồ là 4-1-2-1-2 trong khung gỗ tất nhiên là Martinez, một con hàng mà chúng ta sẽ được review ngày hôm nay. Trong khi đó đội bạn cũng có một thủ môn cực kỳ chất lượng, chính là con hàng Neuer, một thẻ của sự kiện UCL. Nói chung con hàng Neuer này thì thể hiện cực kỳ tốt rồi, còn con hàng Martinez liệu có ngon hay không chúng ta cần phải trải nghiệm mới biết được. Và trong trận đấu này thì đội tuyển Argentina sẽ là người ra bóng trước và ra sân với trang phục có thể nói trang phục này là trang phục sân khách thôi. Đội bạn thì ra sân với trang phục là sọc đỏ trắng, tất đỏ, giày màu nâu kia. Ok, và chúng ta sẽ cùng đến với các diễn biến trong trận đấu này. Đây là một đường xử lý tốt của Malen, tiếp tục vẫn đang là Malen, không được rồi. Một pha đổ người tốt của Neuer. Tình huống này xử lý tốt của Malen rồi, tuy nhiên thì cú cứa lòng nó lại khá nhẹ và không khó đối với Neuer. Đánh đầu không được rồi, Neuer chọn vị trí cực kỳ tốt trong pha này. Đây là Ferran Torres. Bóng được truyền cho Chiesa. Không được, một pha cắt bóng tốt của Robertson, tuy nhiên thì bóng vẫn đang trong chân của đội bạn. Đây là Chiesa. Vẫn đang là Chiesa, một pha open up shot của Chiesa chọc khe dành cho Torres nhưng không được. Roy Keane là người giành chiến thắng trong cái tình huống tranh chấp này. Là các phiên bản khác thì không quá ngon, tuy nhiên chúng ta có một tình huống tấn công dành cho Argentina. Đây là Mbappe, không được. Một pha xử lý tốc độ cực kỳ ngọt của Mbappe nhưng mà vẫn là Neuer thể hiện rất tốt trong tình huống này. Martinez thì chưa kịp thể hiện thì Neuer cũng đã thể hiện được hai tình huống đổ người cực kỳ xuất sắc trong cú dứt điểm của Malen cũng như là Mbappe. Hy vọng rằng trong trận đấu này thì đội bạn tấn công nhiều một chút để con hàng Martinez có thể có cơ hội thể hiện. Thực sự thì review thủ môn thì mình chỉ mong đội bạn tấn công thôi, mình thua cũng được nhưng mà con hàng thủ môn phải thể hiện được và được cơ hội để thể hiện. Đây là Malen, không được rồi. Để Robertson, bóng đến chân của ai đây? Để Roy Keane. Tiếp tục là Malen, một pha sút của Malen nhưng mà không khó đối với Neuer. Thực sự thì tình huống cứa lòng nó chưa khó nữa, là đối với tình huống sút này nó quá hiền và Neuer chọn vị trí cũng đã cực kỳ tốt. Một đường chọc khe hay dành cho ai đây? Đây là Chiesa đối mặt với cả Martinez, một tình huống tốt của Martinez trong tình huống này. Nói chung là mình rất thích những tình huống tấn công của đội bạn và một pha băng ra cực kỳ tốt của Martinez. Một điểm dành cho Martinez trong cái video review ngày hôm nay. Đây là ai đây? Mbappe, Nathan Ake. Không được rồi, một pha cắt bóng tốt của Malen. Đây là Mbappe, vẫn là Mbappe, đây là Kylian Mbappe. Trong tình huống này thì không còn bất kỳ một cơ hội nào nữa dành cho Neuer. Thực sự thì đội bạn xử lý quá hớ hênh và trong tình huống này thì Mbappe sau một pha xử lý skill thì cũng đã có một cú cứa lòng cực kỳ ngọt. Và 1-0 dành cho đội tuyển Argentina ở phút thứ 44 sau một tình huống sai lầm của đội bạn. Bây giờ thì Argentina cũng đã được ghi bàn rồi, cũng đã vươn lên dẫn trước rồi, chúng ta còn chờ đội bạn tấn công thôi. Đây là Ginola. Không được, một pha cắt bóng hay của Griezmann. Và hiệp 1 trận đấu cũng đã kết thúc. Nói chung là hiệp 1 này thì Neuer thể hiện được một vài tình huống, tuy nhiên Martinez cũng không hề kém cạnh khi mà đã có một cú băng ra cắt bóng cực kỳ chất lượng trong chân của Chiesa. Và chúng ta sẽ đến các diễn biến tiếp theo trong hiệp 2. Đây là Guerra, Kyle Walker. Đây là Chiesa. Bóng lên chân của Griezmann, không được. Tiếp tục là một tiếng cắt bóng tốt của Roy Keane. Roy Keane thì hiện nay giảm giá khá là nhiều, tầm khoảng 11 triệu coin thôi. Anh em nào cần một con hàng CDM thì cũng có thể sử dụng con hàng này. Đây là Torres. Bóng lên chân của Torres, tiếp tục vẫn đang là Ferran Torres, không được. Một pha cắt bóng hay của Park Ji-sung. Không được. Một tình huống lập ập trước khung thành của Martinez, tuy nhiên thì trong tình huống này Martinez cũng đã rất cảnh giác và có một tình huống đổ người và tiếp tục là một pha thể hiện tốt của Martinez. Trong tình huống này là cú đánh đầu của Blanc thì phải, tuy nhiên Martinez đã chọn vị trí cực kỳ tốt và đã cản phá được một tình huống đánh đầu. Sau đó thì chúng ta có thể thấy là một tình huống tung người móc bóng của Virgil van Dijk thì phải, một tình huống tung người móc bóng cực kỳ chất lượng và nhìn cực kỳ đẹp.
Và chúng ta cũng cần phải dành lời khen cho Martinez khi đã có hai tình huống cản phá liên tiếp sau một cú sút xa cũng như là một cú đánh đầu của đội bạn. Nói chung là bắt đầu cảm thấy là có giá trị tốt rồi anh em ạ. Bắt đầu cảm thấy là cái sự thể hiện tốt của con hàng này rồi. Tiếp tục một tình huống tốt của ai đây? Đây là cầu thủ gì mà không hiện tên này. Tiếp tục là cầu thủ này. Đây là ai đây? Và tiếp tục là một tình huống chọn vị trí và đổ người cực kỳ ngon của con hàng Martinez. 4 điểm rồi. Thực sự ổn anh em ạ. Tình huống này thì Roy Keane cũng đã phá bóng trước khi Martinez có cơ hội thể hiện. Và có vẻ đội bạn cũng khá được ức chế rồi khi mà Nathan Ake đã phá bóng ra ngoài. Đây là một tình huống mà quay trực tiếp thủ thành Martinez khi mà đã thể hiện cực kỳ tốt trong những phút vừa qua. Đây là Zidane, một đường chọc hay dành cho Zanetti. Vẫn đang là Zanetti. Đây là Mbappe, Kylian Mbappe. Và 2-0 rồi, 2-0 dành cho Argentina. Thực sự thì Mbappe ghi 2 bàn. Tuy nhiên thì Martinez cũng đã ghi đến 4 bàn trong tình huống này, trong trận đấu này. Thực sự một pha xoay sở không gian hẹp cực kỳ tốt của Mbappe. Một bản mà mình cũng mới mua thôi, mua tầm khoảng là 30 triệu coin thôi. Và trong trận đấu này thì Mbappe được 10 điểm thì Martinez cũng phải được 9,5 điểm anh em ạ. Thực sự có những tình huống mà đổ người quá là ngon. Đây là Guerra, bóng đến chân của ai đây? Torres. Đây là Griezmann. Tiếp tục vẫn Griezmann. Đây là Torres. Phát lên Torres, một tình huống hay dành cho Chiesa. Nhưng mà trong tình huống này thì có vẻ như Chiesa giật mình đối với pha băng ra của Martinez và có một tình huống sút ra ngoài. Đội bạn có vẻ là khá ức chế với những pha đổ người và những pha cản phá chất lượng của Martinez nên là cũng đã thoát trận đấu rồi. Tuy nhiên thì chúng ta chỉ còn khoảng 6 phút nữa thôi. Đá nốt đi bạn ơi. Tuy nhiên thì đội bạn không nghe mình và cũng đã thoát trận đấu rồi nên là mình sẽ đá nốt 6 phút còn lại để xem trong những tình huống này máy liệu có thể hiện tốt hơn người đá hay không. Đây là Mbappe, một tình huống xử lý bóng vẫn ổn của Mbappe. Đây là Zidane, vẫn đang là Zidane, chọc khe hay dành cho Park Ji-sung. Liệu có một tình huống căng vào hay không? Một tiếng căng vào của Park Ji-sung cho Malen, nhưng mà Malen làm gì đây? Malen sút vào trúng thằng ngang anh em ạ. Tình huống này có vẻ Malen hơi giật mình sau một pha cản phá bóng lỗi của đội bạn. Đây là Malen và trong tình huống này thì không có bất kỳ một sai sót nào nữa. Một cú cứa lòng cực kỳ chất lượng. Trong tình huống này thì Neuer cũng đã chịu bó tay với Malen rồi. Và 3-0 dành cho đội tuyển Argentina và dành cho Gabriel. Ok, và trận đấu cũng đã kết thúc với những pha thể hiện cực kỳ tốt của Mbappe, của Malen và đặc biệt chúng ta cần phải dành lời khen cho Martinez. Và chúng ta sẽ cùng đến các diễn biến trong trận đấu tiếp theo nhé. Và chúng ta cùng đến với trận đấu thứ hai trong khuôn khổ video test con hàng Emiliano Martinez, một thẻ GK mới của sự kiện Winter Wildcard. Và trong trận đấu này chúng ta sẽ là cuộc đối đầu giữa câu lạc bộ Real Madrid và đội tuyển Argentina. Thì câu lạc bộ Real Madrid sẽ ra sân với thủ thành là Van der Sar, một con hàng cực kỳ chất lượng. Trong khi đó thì đội tuyển Argentina vẫn ra sân với thủ thành là Emiliano Martinez. Bộ đôi trung vệ sẽ là Virgil van Dijk và Tomori. Ở trong trận đấu này thì đội tuyển Argentina sẽ đến sân Bernabeu để làm khách của Real Madrid. Do đó thì Real Madrid sẽ là người ra bóng trước và ra sân với trang phục truyền thống của mình là trang phục màu trắng. Trong khi đó thì đội tuyển Argentina sẽ ra sân với trang phục màu xanh, có vẻ là màu xanh, chính xác là màu xanh. Để lại Mbappe. Một đường phát bóng hay dành cho Malen. Đây tiếp tục vẫn đang trong chân của Malen và Malen không được rồi, một pha đổ người cực kỳ tốt của Van der Sar. Thực sự hai trận đấu liên tiếp chúng ta gặp Neuer và Van der Sar là hai con hàng mà ngon bổ rẻ để có thể so sánh xem so với con hàng Emiliano Martinez thì hai con hàng này có ngon hay không và con hàng Martinez có ngon hay không. Đây là Zanetti. Tiếp tục vẫn là Zanetti, bóng lên chân của Park Ji-sung. Malen. Một pha xử lý skill tốt của Malen. Dạo này thì mình hay thích các cầu thủ có tốc độ tốt, do đó mình đã sử dụng cặp là Malen với cả Mbappe. Thực sự thì với hai con hàng này mình cũng không mong chờ là có các tình huống tạt cánh đâu, mình chỉ dè dắt vào tốc độ thôi. Ngoài ra thì mình cũng đã bổ sung thêm con hàng Virgil van Dijk để có thể tăng chất thép cho hàng phòng ngự của mình. Cùng với đó nữa thì chúng ta có thêm con hàng Martinez, một cầu thủ mà phải nói có chiều cao cực kỳ ổn và hy vọng rằng nó sẽ thể hiện tốt trong trận đấu này. Đây là Roy Keane, một tiếng dứt bóng hay của Roy Keane, tạt bóng cho Malen nhưng mà không được rồi. Mình vừa nói là không sử dụng tình huống tạt cánh đánh đầu, tuy nhiên thì Roy Keane có vẻ như là Roy Keane đã không tuân thủ theo chiến thuật của huấn luyện viên đưa ra nên là đã có một tình huống tạt cánh cho Malen nhưng mà Van der Sar đã cản phá được một tiếng đánh đầu của Malen. Đây là Zidane. Không được, một pha phá bóng tốt của Robertson. Đây là Park Ji-sung. Zidane, bóng chân của Malen. Đây là Mbappe. Tiếp tục lại Mbappe nhưng không được rồi, một pha cản bóng hay của trung vệ đội bạn. Bellingham. Zidane. Tiếp tục vẫn là Zidane. Mbappe có vẻ là hơi giạt cánh anh em ạ. Cầu thủ này là một cầu thủ đá cao nhất trong hàng công của Real. Tuy nhiên thì thường xuyên có những tình huống giạt sang bên cánh trái để có thể là lấy bóng. Một tình huống phạt góc dành cho đội bạn.
Đánh đầu. Anh em có thể thấy trong tình huống đánh đầu này thì Martinez phản xạ cực kỳ nhanh, phản xạ như điện luôn. Và trong trận đấu trước, trận đấu này chúng ta có 2 tình huống, phạt góc của đội bạn và Martinez đều thể hiện cực kỳ tốt. Có thể thấy là chúng ta đã tránh được 2 bàn thua trông thấy. Thực sự thì con thằng Martinez này mình cảm giác phản xạ khá là ổn nhá. Có 2 tình đánh đầu này đa số các thủ môn sẽ phải vào lưới nhặt bóng. Tuy nhiên trong 2 tình huống này Martinez đã thể hiện cực kỳ tốt. Đây là Roy Keane. Zidane. Bóng lên chân, tiếp tục bóng lên chân của Roy Keane. Đây là Ginola. Một tình huống chọc khe tốt dành cho ai đây nhưng không được rồi. Tiếp tục là một tình huống tranh bóng tốt của Roy Keane với Steven Gerrard. Đây là ai đây? Cầu thủ này không hiện tên ạ. Zidane. Mbappe không được. Tiếp tục là một tình huống đối đầu giữa Mbappe và Rudiger. Và Rudiger tiếp tục là người giành chiến thắng. Đây là Ginola. Một pha xử lý skill khá là ổn của Ginola. Tuy nhiên thì chúng ta chỉ kiếm được một quả đá phạt góc thôi. Đứng trước bóng là Ginola. Đánh đầu. 1-0 dành cho đội tuyển Argentina. Và không ai khác là đội trưởng Virgil van Dijk. Một pha chọn vị trí đánh đầu cực kỳ chất lượng sau một cú tạt bóng của Ginola. 1-0 dành cho Argentina. Thực sự thì sau một pha cản phá tốt của Martinez thì Virgil van Dijk tiếp tục lên tiếng để có thể là giành lợi thế cho đội tuyển Argentina. Ở phút thứ 60, đội Real Madrid còn 30 phút nữa để có thể tìm bàn gỡ. Tuy nhiên thì trong khung gỗ của Argentina là Emiliano Martinez, một con hàng mà phải nói là đã góp phần lấy cúp vàng về cho Argentina ở trong kỳ World Cup vừa rồi. Đứng trước bóng đó là Virgil van Dijk. Không được, một pha chuyền lỗi của Virgil van Dijk. Đây là Jota. Diogo Jota. Jude Bellingham. Không được. Tiếp tục là Roy Keane lao vào tranh chấp. Tuy nhiên trong tình huống này thì Steven Gerrard là người giành chiến thắng sau một pha xử lý bóng và chuyền tốt dành cho Zidane. Đây là Zanetti. Tomori. Bóng được chuyền về cho Martinez. Virgil van Dijk. Con hàng Martinez thì về cơ bản cũng khá là ngon. Tuy nhiên thì cái giá nó hơi chát anh em ạ. Cái giá của con hàng này mình nghĩ là tầm khoảng 50 triệu coin là hợp lý, chứ 80 triệu coin thì hơi chát một chút. Và đây là một tình huống xử lý skill tốt của Park Ji-sung. Bóng lên chân của Mbappe nhưng không được rồi. Tiếp tục là một pha cắt bóng tốt của Zanetti ngay trước chân của Mbappe. Mbappe không kịp đưa ra một cú dứt điểm anh em ạ. Đây là Bernardo Silva. Không được rồi. Đẩy bóng hơi dài và Robertson là người đã cắt bóng trong tình huống này. Ginola. Tiếp tục là Ginola, trọng tài cho phép lợi thế. Tuy nhiên thì bóng đã không đến chân của Mbappe. Do đó thì trọng tài quyết định thổi phạt trong tình huống này. Đây là Zidane. Park Ji-sung. Tiếp tục vẫn là Park Ji-sung. Đây là Ginola. Ginola làm gì đây? Một đường chọc khe hay dành cho Malen. Tiếp tục vẫn đang là Malen. Malen làm gì đây? Không được rồi. Một pha xử lý không tốt của Malen. Và bóng đang nằm gọn trong tay của Van der Sar. Bóng lên chân của Malen và trận đấu cũng đã kết thúc với tỷ số là 1-0 nghiêng về đội tuyển Argentina của Gabrother. Và trong trận đấu này thì Martinez thể hiện không được quá nhiều do đội bạn cũng hơi ít tấn công. Tuy nhiên chúng ta cũng có một vài spotlight để em có thể tham khảo. Và chúng ta cùng đến với đánh giá xem con hàng này có ngon hay không ở phần tiếp theo nhé. Ok, và sau rất nhiều trận trải nghiệm con hàng này thì mình đánh giá con hàng này cũng là một con hàng ngon ở vị trí GK. Cầu thủ này có khả năng đổ người tốt này, khả năng phản xạ tốt, khả năng chọn vị trí và ngoài ra có các tình huống 1 đối 1 cũng khá là ok. Tuy nhiên thì tầm giá của con hàng này vẫn hơi cao một chút khi giá rơi vào tầm khoảng là 80 triệu coin. Do đó thì anh em nên chờ tầm khoảng đến 50-60 triệu coin mua là đẹp. Và trong thời gian đó thì em hoàn toàn có thể sử dụng những cầu thủ khác thay thế như là con hàng Neuer hoặc là cầu thủ Van der Sar, cũng là những cầu thủ chất lượng ở vị trí này. Còn con hàng này thì thực sự là một con hàng mà chất lượng, anh em nên sử dụng nhé. Và liệu anh em trải nghiệm cầu thủ này chưa? Anh em đánh giá sao về con hàng này thì hãy cùng chia sẻ dưới phần comment. Và tất nhiên là sau video này mình sẽ ra thêm các video khác nữa, review các cầu thủ khác nữa. Do đó thì em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn nhé. See you soon. Yeah.